Hệ thống truyền treo tự động đến giải pháp tối ưu cho xưởng máy hiện đại. Công ty Biển Xanh tự hào cung cấp hệ thống truyền treo tự động, giải pháp giúp tối ưu hóa quy trình sản xuất và nâng cao hiệu quả vận hành trong các nhà máy may. Với hệ thống truyền treo thông minh, sản phẩm sẽ được vận chuyển tự động từ công đoạn này sang công đoạn khác. Người công nhân không còn phải đứng lên lấy hàng hay di chuyển bán thành phẩm, mà chỉ cần ngồi tại vị trí để tập trung may. Sau khi hoàn thành, sản phẩm sẽ tự động được chuyển đến công đoạn tiếp theo theo đúng quy trình đã cài đặt. Hệ thống còn có khả năng phân trạm thông minh, tự động đưa sản phẩm đến đúng công nhân hoặc đúng công đoạn, giúp giảm thời gian chờ, hạn chế thất lạc hàng hóa và cân bằng năng suất giữa các vị trí làm việc. Lợi ích nổi bật: nhân giảm số lượng công nhân vận chuyển bán thành phẩm, nhân tăng năng suất toàn chuyển từ 20 đến 30%, thời gian chờ và quãng đường di chuyển của công nhân, nhân quản lý tiến độ sản xuất theo thời gian thực, nhân nâng cao chất lượng sản phẩm và tối ưu chi phí nhân công. Nếu doanh nghiệp của bạn đang hướng đến mô hình nhà máy may thông minh, hệ thống truyền treo tự động của Biển Xanh chính là giải pháp giúp tăng năng suất, giảm chi phí và nâng cao năng lực cạnh tranh. Biển Xanh đến đồng hành cùng doanh nghiệp trên hành trình tự động hóa sản xuất.